Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ tiếp tục tìm hiểu về cái phần liquidity hay còn gọi là thanh khoản. Thì thanh khoản đó chính là cái tín hiệu mà để chúng ta nhận biết được các tổ chức tài chính lớn họ đang mua vào hoặc bán ra để chúng ta có thể mua bán theo họ. Thì trong cái clip này mình sẽ hướng dẫn các bạn xác định các cái loại thanh khoản và cách để chúng ta có thể vào lệnh khi có thanh khoản xảy ra. Thì ở đây chúng ta có 4 cái loại thanh khoản sau đây. Thứ nhất là cái thanh khoản high low, có nghĩa là thanh khoản cái đỉnh và cái đáy. Thì cái tính thanh khoản này, ở cái thanh khoản này thì chúng ta chưa có thể biết được là các tổ chức tài chính lớn họ có nhảy vào mua bán chưa. Nhưng mà đến cái thanh khoản thứ hai, đó chính là cái thanh khoản tròn high tròn low, thì ở đây cái thanh khoản này thì chúng ta có thể biết được đây là cái thanh khoản mà do các tổ chức tài chính lớn họ tạo ra, thì chúng ta có thể bán theo họ. Đây anh em để ý là đây là trong một cái cú sóng tăng nè, khi giá tăng lên và giảm mạnh xuống phá qua cái đáy cũ thì thường chúng ta sẽ niêm yết những cái lệnh bán xuống ở đây. Những cái lệnh bán xuống trên cái đỉnh mạnh này nè, cái tròn 2 này nè, thì khi đó giá nó sẽ tăng mạnh lên, nó phá qua cái đỉnh này để nó thanh lý hết các cái lệnh bán xuống và sau đó nó sẽ bán mạnh xuống. Thì lúc này nó cho chúng ta biết một cái tín hiệu, đó là có một cái tổ chức nào đó họ nhảy vào, họ bán mạnh xuống rồi, thì chúng ta khi giá tăng lên lại chúng ta có thể tìm kiếm cơ hội bán xuống theo họ. Và cái thanh khoản thứ ba đó chính là cái equal high equal low. Thì ở đây là cái thanh khoản trên, đây là cái thanh khoản equal high này. Giá lần thứ nhất tăng lên tạo cái đỉnh và lần thứ hai tăng lên lại, nhưng mà nó không phá qua được cái đỉnh này. Tại sao nó không phá qua được? Là do ở trên cái đỉnh này nó có rất là nhiều các cái lệnh limit bán xuống, cho nên giá tăng lên khớp cái lệnh limit này và khối lượng nó không đủ mạnh để mà khớp hết các cái lệnh limit, cho nên những cái người mắc kịch á, những cái lệnh mắc kịch á, họ sẽ bán đẩy giá xuống. Và lần thứ ba khi giá tăng lên lại phá qua cái đỉnh này thì nó cho chúng ta biết tín hiệu là thì các cái lệnh limit đã khớp hết rồi, nhưng mà giá nó tiếp tục tăng mạnh lên nữa để chi? Để nó thanh lý hết các cái lệnh limit này. Bây giờ chúng ta sẽ ứng dụng cái lý thuyết thanh khoản vào trong cái biểu đồ thực tế. Thì ở đây mình đang mở là biểu đồ Bitcoin ở khung thời gian 4 giờ. Thì chúng ta sẽ tìm kiếm thanh khoản khi nào? Khi có tín hiệu boss xảy ra. Thì ở đây là một cái xu hướng tăng. Sau khi giá tăng lên cho chúng ta tín hiệu boss thì giá bắt đầu nó quay về. Thì chúng ta trên con sóng tăng này nè, chúng ta sẽ tìm kiếm đâu là cái đáy mà giá sẽ quay về quét thanh khoản. Thì cái đáy mà quay về quét thanh khoản nó là ở đây nè anh em. Tại sao? Tại vì đây là con sóng tăng mạnh lên tới đây nè, nó giảm xuống và cái nến lên nó phá cái đỉnh này, nó tạo tín hiệu switch, sau đó nó giảm về, nó phá qua cái đáy này. Đây, nó phá qua cái này. Cái đáy này bị phá qua, đây là cái liquidity nè. Đó. Thì đây là cái thanh khoản flow. Cái thanh khoản này người ta gọi là thanh khoản flow, có nghĩa là thanh khoản đỉnh và đáy, nhưng mà cái này là nó thanh khoản ngay cái đáy thì chúng ta gọi nó là flow. Thanh khoản đỉnh thì chúng ta gọi là thanh khoản 2. Thì mình sẽ phóng bự lên cho anh em xem. Thì đây cái cấu trúc để tìm kiếm thanh khoản thì chúng ta dựa vào cấu trúc thứ hai, đó chính là cái cấu trúc mà chỉ cần râu nến phá qua là chúng ta tính rồi. Thì ở đây giá nó giảm xuống nè, tăng mạnh lên và sau đó có hai con sóng giảm về, tiếp tục giá tăng lên quét qua cái đỉnh này. Cái đây cũng là một cái thanh khoản, nhưng mà cái thanh khoản này là thanh khoản 2 switch đỉnh đó anh em. Thì đây người ta gọi là cái thanh khoản 2 nè. Tại sao gọi là cái thanh khoản 2? Tại vì giá này sau khi giá tăng lên, cái nến đóng nến tạo đỉnh và sau đó giá tăng lên phá cái đỉnh này thì người ta gọi là thanh khoản 2. Sau khi mà giá nó quay ngược xuống, nó phá cái flow thì gọi là thanh khoản 2 flow. Rồi chúng ta xác định được đâu là cái thanh khoản 2, thanh khoản flow rồi. Sau khi mà giá quay về quét qua cái thanh khoản flow này, giá nó tăng mạnh lên lại và phá qua cái đỉnh trên này. Cái đỉnh mà nó quét qua chúng ta tính boss là cái đỉnh cao nhất ở trên này nha anh em. Đây là cái đỉnh chúng ta sẽ tính, đây là tiếp tục một cái tín hiệu spot tiếp theo. Boss stop. Boss này là boss của con sóng H4 là thường mình sẽ để 4. Đây là boss của sóng H4. Thì mình ứng dụng vào lý thuyết nè, sau khi mà giá tăng lên cho chúng ta một tín hiệu liquidity hay còn gọi là thanh khoản thì nó sẽ tạo ra một cái đáy. Đây là cái đáy tròn. Nó tạo ra chúng ta một cái đáy là tròn. Nó tạo ra chúng ta một cái đáy là tròn flow. Đây trong một xu hướng tăng, khi mà có cái tín hiệu spot và giá quay về quét qua cái thanh khoản
Thì ở đây nó quét hai cái nè, nó tạo đỉnh quay qua quét cái thanh khoản, tạo ra cái thanh khoản 2, sau đó nó quay về nó quét cái thanh khoản pro và tiếp tục một cái xu hướng tăng lên. Giờ mình tắt cái biểu đồ này, tiếp tục tăng lên cho tín hiệu boss thì nó hình thành một cái strong low, có nghĩa là một cái đáy mạnh. Đây, một cái đáy mạnh đã được tạo ra. Rồi sau đó khi một cái đáy mạnh được tạo ra thì nó tiếp tục tăng lên tiếp, và nó tăng lên, nó tạo cho chúng ta tiếp tục cho một cái tín hiệu boss, và sau tín hiệu boss thì giá tăng mạnh lên nè, tiếp tục quay về ở đây nó có tín hiệu squeak không, có thanh khoản thì nó tiếp tục tạo ra cái thanh khoản này nè. Sau khi giá đóng nến tạo đỉnh thì giá tiếp tục quay lên tạo ra một cái thanh khoản 2, đây là cái đỉnh nè. Rồi tiếp tục giá là tăng, cây nến này là cây nến tăng lên quét qua cái đỉnh nè. Thì cái cấu trúc sóng đi như thế này, nó đi lên tới đây, nó quay xuống đây, tăng lên trên này và đi ngược xuống, thì đây là cái quét thanh khoản của đỉnh nè. Rồi sau đó nó quay xuống, nó quét qua cái này là cái flow, thì đây là thanh khoản 2 flow xảy ra nè, nó có thanh khoản 2 flow. Rồi sau khi có thanh khoản flow rồi thì giá tăng mạnh lên cho chúng ta một cái tín hiệu boss tiếp. Đây là tín hiệu boss của khung thời gian H4. Rồi anh em thấy chuyện gì xảy ra, tới đây cái gì xảy ra, thì tiếp tục giá quay về có tạo ra cái thanh khoản flow trong xu hướng tăng này, giá quay về tạo ra cái thanh khoản flow, sau đó tăng mạnh lên cho tín hiệu boss, thì ở đây nó hình thành cho chúng ta một cái strong low, có là cái đỉnh, cái đáy mạnh. Rồi sau khi cái đáy tăng lên nó cho chúng ta tạo giá đóng nến nè, cái này là đóng nến tạo đỉnh nè. Sau khi tạo đỉnh xong giá nó tăng lên lại, nó cho chúng ta một cái tín hiệu quét đỉnh là squeak 2 nữa nè, nó liquidity 2. Sau đó giá nó quay về, cái này là cái flow, nó tạo ra tín hiệu liquidity flow nè, nó quét, sau đó nó tăng lên, nó quét cái đỉnh, sau nó quay xuống, nó quét cái đáy, xong nó chạy mạnh xuống, nó phá qua cái strong low luôn. Thì khi một cái đáy strong low hoặc là cái đỉnh strong 2 bị phá qua thì nó hình thành nên một cái đỉnh mạnh, là cái đỉnh này là cái đỉnh của các tổ chức tài chính lớn, hay người ta gọi là swing strong. Swing, tại sao là swing strong, là cái swing mạnh á. Khi một cái strong low bị phá qua nó hình thành một cái swing strong, cái là cái đỉnh mạnh. Đây là cái đỉnh mà xác định của các tổ chức lớn họ tạo ra nè. Đó, cái nghĩa là giá nó lên tới đây rồi thì các tổ chức lớn họ đã bán xuống rồi. Khi mà cái swing strong bị phá qua thì đó là dấu hiệu thoát hàng của các tổ chức tài chính lớn ở khung thời gian 4 giờ thôi nha anh em. Còn ở khung thời gian 1 giờ một ngày thì chưa chắc nha, nhưng mà ở khung 4 giờ thì nó cho tính ra tín hiệu là những cái tổ chức mà họ mua ở khung 4 giờ đó họ có dấu hiệu thoát hàng, họ bán xuống. Rồi như vậy thì chúng ta tìm kiếm được đâu là cái liquidity high, liquidity low, có liquidity high, liquidity low rồi thì một cái liquidity thanh khoản trong một con sóng tăng và con sóng giảm mà có thanh khoản thì nó tạo ra một cái đỉnh mạnh hoặc là một cái đáy mạnh. Sau khi cái đáy mạnh bị phá qua thì nó cho break nè, bị phá vỡ thì nó cho chúng ta một cái đỉnh hoặc là một cái đáy swing high, swing low. Thì ở đây chúng ta có một cái hình thành, đây là một cái swing high nè, swing high strong. Đó có nghĩa là cái đỉnh mạnh, đây là cái đỉnh swing, có nghĩa là cấu trúc sóng của các tổ tài chính lớn. Thì sau khi anh em thấy ở đây chúng ta có thể gọi là một cái tín hiệu chốc nè, chốc để tạo ra tín hiệu swing. Sau khi nó có tín hiệu chốc rồi thì giá tiếp tục giảm xuống. Ở đây con sóng giảm xuống này anh em thấy nó tăng lên lại, nó không cho chúng ta cái tín hiệu thanh khoản nào hết, tiếp tục nó giảm xuống và nó lại cũng không cho chúng ta tín hiệu thanh khoản nào hết, và tiếp tục giá nó lại giảm xuống. Thì con sóng, thì đây là cái trend line nè, cái trend line mà nó không cho chúng ta tín hiệu để thanh khoản nào hết, thì đây chúng ta có thể gọi là một cái trend line, giá nó sẽ tăng lên lại để quét cái thanh khoản này, thì người ta gọi là liquidity nè. Cái này chúng ta có thể đây là cái thanh khoản trend line nè, anh em thấy không, giá nó cứ giảm, nó đi theo trong sóng. Khi mà có tín hiệu chốc thì giá nó cứ tạo sóng liên tục nè, thành một cái đường trend line nè. Trend line thì thường chúng ta sẽ nối hai cái đỉnh, ít nhất là hai đỉnh lại, chúng ta thành một cái đường trend line, và giá sau đó tăng lên lại phá vỡ cái trend line này. Sau khi mà giá nó hình thành cái trend line liquidity thì giá bắt đầu nó tăng lên phá vỡ cái trend line này,
và tiếp tục nó tăng mạnh lên lại. Sau khi anh em thấy nó tăng mạnh lên lại, giá đóng nến tạo đỉnh nè, sau khi nó giảm xuống được một đoạn thì nó tăng mạnh lên, có một cây nến tăng mạnh lên quét cái đỉnh này, và tiếp tục giá nó lại giảm xuống và nó đi ngang nè, đi ngang này nó hình thành hai cái đỉnh bằng nhau, thì cái này người ta gọi là bắt đầu nó tiếp tục nó hình thành một cái equal 2 equal liquidity đó anh em, nó hình thành lên hai cái đỉnh, một cái đỉnh là hai cái đỉnh nè, nó như là cái đỉnh không nhất thiết phải bằng nhau nha anh em, có thể là nó chênh lệch nhau chút đỉnh, nhưng mà đại khái anh em thấy hai cái đỉnh này nó tương đối bằng nhau nè, hình thành ba cái đỉnh tương đối bằng nhau. Thì ở đây giá nó sẽ tiếp tục nó sẽ tăng lên lại. Tại sao? Tại vì anh em để ý là giá sau khi mà nó cho tín hiệu spot tăng lên, cái này là con sóng nội bộ bên trong thôi, tại vì ở đây nó hình thành lên một cái con sóng là swing, thì những cấu trúc mà đi giữa swing low và wing high, wing slow và wing high thì nó là con sóng nội bộ bên trong, cho nên là giá nó có thể tăng lên tới cái đỉnh cái on block của cái swing 2 này, nó sẽ giảm mạnh xuống đụng theo cùng theo cái xu hướng giảm của nó. Thì ở đây nó hình thành lên hai cái đỉnh bằng nhau, ở đây là ba cái đỉnh luôn, ba cái đỉnh bằng nhau, thì giá nó sẽ tăng lên lại, nó quét qua ba cái đỉnh này. Thì đây ở đây khi mà giá trong một cái xu hướng tăng lên, nó có đây để ý nó có liquidity nè, nó có cái thanh khoản low nè, và sau đó nó chạm vào cái vùng demand thì nó sẽ tăng mạnh lên để nó phá qua cái thanh khoản equal 2 trên này. Đó, đây là cái thanh khoản mà hai đỉnh hoặc là ba đỉnh bằng nhau cũng được, hai đỉnh ba đỉnh bằng nhau thì cũng được. Thì khi nó phá qua cái equal 2 này thì bắt đầu nó giảm mạnh xuống. Thì tới đây chúng ta đã xác định được thanh khoản flow nè, thanh khoản 2 nè, thanh khoản strong flow nè, thanh khoản trendline nè, rồi thanh khoản equal 2 nè, rồi có được thanh khoản rồi thì chúng ta bắt đầu có thể tìm kiếm cơ hội mua bán theo cái thanh khoản này dựa vào cái vùng demand và supply. Thì khi xác định được các thanh khoản rồi thì chúng ta mới tìm kiếm được cơ hội vào lệnh. Thì ở đây mình sẽ mở cho các bạn một cái ví dụ mà mình đã phân tích cái con Bitcoin dựa vào cái cấu trúc thị trường. Thì đây là cái phân tích của mình, cái con Bitcoin trước khi con sóng nó chạy nè, thì sau khi nó cho đến đây là cái inducement là cái thanh khoản đó nè, sau khi mà có thanh khoản nè, thanh khoản thì giá quay về phá qua cái đáy là cái mình phân tích đó chính là cái strong flow nè, và nó hình thành nó tín hiệu là đảo chiều của H4. Thì sau khi con sóng đảo chiều H4 nó không có tín hiệu, con sóng giảm xuống này nó không có tín hiệu thanh khoản nào hết, thì giá nó tăng mạnh lên lại, thấy giá tăng mạnh lại thì nó đã phá qua hết các cái đỉnh này để cho tín hiệu thanh khoản trendline nè, và sau khi giá nó tăng lên thì nó lại tiếp tục giảm xuống. Thì ở đây nó có hình thành, anh em để ý là trong con sóng giảm xuống nó có hình thành một cái tín hiệu thanh khoản nè, inducement, liquidity, nó quét đỉnh và nó giảm xuống. Thì mình dự đoán giá nó sẽ giảm về tới cái đáy mạnh như này nè, nó sẽ tăng lên lại, nó phá qua cái đỉnh trên này, rồi sau đó nó mới giảm mạnh xuống. Thì anh em thấy giá nó chạy nè, nó tăng lên, nó chạm lên cái đỉnh trên này, và sau đó tiếp tục nó giảm mạnh xuống. Như vậy thì đến đây chúng ta biết cách xác định được cấu trúc sóng nè, biết cách xác định được đâu là vùng demand supply và đâu là liquidity. Thì khi có liquidity rồi thì chúng ta bắt đầu có thể tìm kiếm mua bán, cơ hội mua bán được rồi đó anh em. Thì ở đây mình sẽ chỉ cho anh em cách mua bán theo liquidity. Thì ở đây đây là một con sóng tăng lên tạo tín hiệu boss, và sau khi tín hiệu boss rồi thì chúng ta tìm kiếm coi khi nào nó có cái thanh khoản, nó có cái đáy thanh khoản thì chúng ta mới đặt cái lệnh mua ở cái vùng demand trong con sóng tăng nha anh em. Thì ở đây giá nó tăng mạnh lên tới như này, đóng nến tạo đỉnh và tăng lên lại cho tín hiệu switch. Thì sau khi cho tín hiệu switch thì anh em nào có thể đánh ngược xu hướng, đánh counter trend thì chúng ta đánh ngược xu hướng thì chúng ta sẽ đánh ngược về cái vùng demand, và sau khi giá tới vùng demand thì chúng ta mua lên lại. Mua lên tới đâu? Mua thì mua tới cái đỉnh thôi, mua lại tới đỉnh, và khi nó có tín hiệu giá nó quay về, nó phá qua cái tín hiệu, nó có tín hiệu switch này nè, thì chúng ta tiếp tục tìm kiếm cái vùng demand. Nhưng mà ở đây anh thấy nó phá qua một cái, nó quét qua cái vùng demand này luôn rồi nè, và nó đi mạnh xuống, và nó bắt đầu nó cho chúng ta tín hiệu chốc. Thì sau khi có tín hiệu chốc thì chúng ta tìm kiếm cái vùng supply. Thì đây là cái vùng supply hợp lại nè, giá nó quay lên là phá qua cái đỉnh trước đó nè, cái đỉnh của cái nến trước đó nè, sau đó giảm mạnh xuống, có imbalance rồi. Thì bây giờ giá nó đảo chiều thì chúng ta tìm kiếm cái vùng supply để chúng ta sell xuống. Chúng ta sell xuống đến khi nào? Có nghĩa là trên cái vùng này chúng ta sẽ sell xuống khi giá phá qua đáy này, chúng ta chốt. Giá tăng lên tới cái vùng demand, tới vùng supply thì chúng ta sell xuống tiếp. Tiếp xuống qua tới đáy này thì chúng ta chốt lệnh. Còn nếu anh em nào có thể dự đoán ở khung xa, thời gian kha, chúng ta sẽ giữ lệnh. Rồi
Sau khi như vậy thì sau khi giá là anh em để ý là con sóng giảm xuống mà nó không có cái tín hiệu quay lên để lấy thanh khoản thì nó sẽ tạo ra một cái liquidity. Anh em để ý nghe, cái liquidity mà trendline nó hình thành khi mà những con sóng tăng hoặc con sóng giảm mà nó không cho chúng ta tín hiệu thanh khoản thì nó sẽ tạo ra cái liquidity. Thì ở đây khi giá đảo chiều có tín hiệu phá đỉnh đi lên thì nó sẽ lên, nó quét cái đỉnh này, cái liquidity này. Sau khi nó quét cái liquidity rồi thì ở đây chúng ta có tín hiệu chốc tăng, nhưng mà đây là con sóng tăng nội bộ bên trong. Tại sao? Tại vì ở trên này mình nãy mình phân tích cho anh em đó, đây là cái đỉnh này là cái đỉnh swing strong thì con sóng tăng lên lại, con sóng tăng lên lại này là con sóng ở bên trong cái đỉnh swing strong và Vinglo. Thì cái con sóng này con sóng nội bộ, con sóng nội bộ này nó quét thanh phản lên xong nó có thể đi xuống lại. Thì ở đây con sóng tăng nội bộ này nó tăng lên đây, và khi con sóng nó đi xuống thì nó cho chúng ta một cái tín hiệu liquidity đây nè, giá quay lên nè, con sóng squeak quét 2 nè, sau đó giảm xuống thì nó giảm tới đâu? Nó giảm tới cái vùng demand. Mình xác định đây là hai cái vùng demand nè, thì nó sẽ giảm tới cái vùng demand. Rồi sau đó nó sẽ tăng lên lại, nó tăng lên lại tới đâu? Nó tăng, chúng ta chỉ có thể mua lên tới cái đỉnh trên này thôi. Thì trong cái phân tích hồi nãy mình có chỉ cho anh em đó, thì chúng ta sẽ mua lên lại tới trên đỉnh này thôi. Tại vì sao? Tại vì đây là cái xu hướng giảm nè, đây là cái đỉnh mạnh, nó sẽ lên tới đây. Nếu mà nó phá qua đây được thì tốt, thì giá sẽ đảo chiều tăng, nhưng mà cái khả năng thì nó rất là ít, cho nên để an toàn chúng ta chỉ mua lên tới cái đỉnh trên này thôi. Rồi thì anh em để ý, giá nó sẽ tăng lên tới cái đỉnh trên này, sau đó nó hình thành, nó đóng đến đảo chiều giảm nè, đảo chiều giảm khi nó giảm một mạch xuống lại thuận theo cái xu hướng giảm của nó. Rồi thì đó là cách để chúng ta có thể vào lệnh theo cái vùng demand supply. Rồi chi tiết cách để vào lệnh như thế nào, cụ thể từng cái con sóng, từng cái trường hợp thì mình sẽ làm sao cho anh em. Thì tới đây chúng mình chỉ giới thiệu về cái liquidity và cách vào lệnh cơ bản với nó thôi. Rồi cảm ơn tất cả anh em đã theo dõi mình đến lúc này. Bye bye, xin chào và hẹn gặp lại anh em ở các clip sau.